Xin chào, mình là Leo Rachel và video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tải clip từ Douyin nhé. Tại vì sao lại là Douyin thì đơn giản là vì hôm qua mình có đăng clip đấy là cách tải video từ TikTok về không kèm logo thì ở dưới đấy có một số bạn comment, các bạn hỏi là có cách nào tải từ Douyin về không, và mình cũng thấy ở trong những cái nhóm cộng đồng N8N hay là những cái nhóm khác hay là có một số bạn hỏi đấy, thì đều có cách để tải từ Douyin về. Đây là mình biết là có nhiều người sẽ có nhu cầu tải từ Douyin thì video này mình sẽ hướng dẫn các bạn làm điều đấy. Và tất nhiên cũng giống video trước thì đây sẽ là một clip dài và nó hoàn toàn miễn phí, bởi thế nên là có thể trong tương lai thì cái cách này nó sẽ không sử dụng được nữa. Và nếu các bạn muốn một cách đảm bảo thì các bạn vẫn có thể tìm tới những người họ cung cấp API mà có phí nhé, tại vì họ sẽ có trách nhiệm là họ sẽ bảo trì những API đấy. Rồi vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào vấn đề luôn. Đấy là bây giờ mình sẽ mở Douyin lên, mình sẽ mở một video bất kỳ lên và xem là liệu có thể tải được nó về theo cách nào nhé. Thì đây là Douyin này. Khi mà mình mở lên thì nó sẽ có một cái màn hình yêu cầu mình đăng nhập, thì hoàn toàn có thể bỏ qua. Đấy. Và bây giờ mình sẽ chọn clip này luôn. Thì để mà chúng ta có thể lấy được cái link của cái clip này thì các bạn sẽ kích chuột phải và chọn vào đây. Mình không rõ là nếu các bạn cài app ở trên máy tính hay cài trên điện thoại thì có lấy dễ hơn không. Nhưng mà trên máy tính thì thực sự đây cũng là lần đầu tiên mình sử dụng Douyin. Bình thường mình dùng TikTok rồi. Đấy. Thì đây là cái đường link. Thế thì nếu bạn đã xem clip lần trước thì các bạn sẽ biết rằng mình sử dụng hoàn toàn là HTTP request để mình tải clip từ TikTok về. Tại vì sao? Tại vì khi mà mình inspect cũng như mình gửi thử cái request tới cái TikTok thì mình nhận ra là cái đường link để tải video về nó đã nằm sẵn ở trong một cái script trong này rồi, và mình chỉ việc mình đưa những cái cookie hợp lệ vào để có thể tải về được thôi. Còn với Douyin, khi mà mình tìm thử thì hiện tại là mình không thấy. Đấy. Ngay cả cái mà có khả năng cao nhất là cái render data ở đây thì nó cũng không chứa cái thông tin mà mình mong muốn. Đấy, có nghĩa là với mình thì mình không dùng cái cách đấy, HTTP request để tải video về được. Thì có thể có một số bạn bạn ý tìm ra được một cái trick nào đấy. Thì hiện tại đấy là hiện tại là các bạn ấy nhé. Còn mình thì mình sẽ dùng cách khác. Đấy. Thế thì cái cách của mình là gì? Thì cái cách của mình đấy là khi mà mình xem trong này này, mình bắt những cái network request. Đấy, thì mình chọn vào cái phần fetch XHR này và mình filter dưới cái tên là video. Đấy, mình đoán nó là video thì mình filter và mình thấy là nó có một số cái đường link như thế này. Đấy. Thì khi mà mình lấy cái request URL này, mình kiểm tra nó thì đây chính là cái video mà chúng ta cần. Đó. Đây. Đấy, nó có kèm cả tiếng luôn. Đấy, đây chính là những cái video chúng ta cần. Đó. Đấy. Hầu như nó sẽ giống nhau, nó chỉ khác nhau ở cái parameter cuối cùng là cái test st bằng cái gì thôi. Đấy. Và khi mà mình thử đưa cái link này vào trong N8N, đấy, bây giờ mình sẽ tạo một cái HTTP request này. Đó. Và mình ấn vào đây thì các bạn sẽ thấy rằng mình execute cái node này nó không gặp bất cứ vấn đề gì về cookie hay là về bất kỳ những cái quyền nào cả, hay mình sẽ cần phải thêm bất kỳ cái param nào cả. Mình có thể view. Đấy. Mình có thể view và mình có thể tải luôn đây. Thì đây chính là cái video mà nó đã sẵn sàng để tải về rồi, đúng không? Rồi, vậy cái câu hỏi là làm thế nào để từ cái đầu vào là một cái đường link này nó đến được cái đầu ra là cái HTTP request này? Thì lại giống như clip trước, chúng ta sẽ thêm những bước ở giữa nhá. Và cái bước ở giữa đầu tiên đấy là gì? Đấy là bởi vì mình không thể sử dụng HTTP request và mình có thể lấy được cái đường link ở trong network này, nên mình đã nghĩ tới một cái gọi là automation browser, cụ thể là Puppeteer. Tại vì ở trong Puppeteer nó sẽ hỗ trợ các bạn bắt được những cái request này. Đấy. Thì ở đây các bạn sẽ cần có một cái gọi là node là Puppeteer, đúng không? Đấy. Còn chúng ta có Puppeteer như thế nào thì các bạn có thể xem lại cái clip cũ mà mình đã đăng trên kênh của mình về cách cài đặt Puppeteer ở đây nhá. Đấy, mình sẽ để link ở đây cho các bạn xem. Rồi, và bây giờ với Puppeteer thì chúng ta sẽ phải viết cái gì? Đấy là chúng ta sẽ phải mở cái trang này lên, đúng không? Xong rồi chúng ta sẽ mở cái link đấy, đúng không? Xong chúng ta sẽ bắt request để tải xuống, đúng không? Nhưng cái vấn đề ở đây là Douyin hay TikTok có captcha. Đấy. Và bây giờ tại vì các bạn sẽ thấy rằng đây là cái trang web mở trên trình duyệt Chrome của mình và đây là cái hồ sơ của mình. Nên là mình mở cái trang này không phải lần đầu tiên, mình mở nhiều lần rồi, nên là mình đã vượt qua được cái bước captcha rồi.
Đấy, nó đã ghi nhớ cái browser của mình rồi. Nhưng nếu mình dùng một trình duyệt ẩn danh và mình gõ vào đây, không phải gõ cái link này mà phải gõ cái link này. Đấy, nếu mình dùng trình duyệt ẩn danh, mình gõ cái link này vào thì các bạn sẽ thấy rằng khi mà nó hiển thị như thế này thì nó sẽ hỏi thứ nhất là login, và có thể thứ hai nó sẽ hỏi captcha. Thỉnh thoảng nhé, nó sẽ hỏi captcha. Đấy. Thì có thể mình sẽ mở một cái khác. Mình không rõ tại sao lần này nó lại không hỏi captcha nhé, nhưng mà thông thường ấy là mình sẽ bị dính captcha. Mình có thể mấy bây giờ thử lại xem, thử lại bằng cách vào Douyin đây xem. Ok, Douyin, vào Douyin này rồi, cũng không bị, nhưng mà nó sẽ có trường hợp nó bị nhá. Đấy, thì các bạn hãy cứ nghĩ là khi mà mình dùng Puppeteer thì mình sẽ rất là hay bị cái captcha. Và bởi vì ở trong Puppeteer thì mình sẽ không viết cái đoạn code mà giải captcha tự động được, tại vì cái captcha của nó là cái loại mà kéo sang thì có thể ở trên thị trường nó sẽ có những cái bên cung cấp cái dịch vụ giải cái đấy, nhưng mà thứ nhất là mình không rõ cái đấy lắm, và thứ hai là mình cũng không có tiền để mà mình sử dụng cái đấy. Rồi, nói vui vậy thôi. Thế thì ở cái này thì mình sẽ phải xử lý như thế nào? Thì mình sẽ nghĩ một cách rất là đơn giản như sau, đấy là ờ, mình sẽ nghĩ là bây giờ thì nếu mà mình có một cái trình duyệt nó đã từng mở lên rồi và mình có thể liên kết Puppeteer với cả cái trình duyệt đấy. Đấy. Thì chắc hẳn là mình sẽ không bị hỏi captcha nữa đúng không? Hoặc là cùng lắm là mình sẽ bị hỏi khoảng một tuần một lần, hoặc là đâu đấy 1 đến 3 tháng một lần. Đấy, thì nó cũng giống như TikTok ấy, các bạn vào xem nhiều thì các bạn sẽ không bị captcha. Đấy, thì mình đơn giản mình nghĩ thế nhá. Rồi, thì đấy sẽ là một cái. Và trước khi mà chúng ta đi vào chi tiết là viết Puppeteer như thế nào thì có một cái thứ hai mà mình tìm được. Cái này tìm được thì là vô tình thôi, vô tình là mình thấy cái ở trong cái đường link này thì đây là một cái CDN, một cái Content Delivery Network. Thế mình copy, mình paste lên Google. Đấy, mình lên Google để mình xem. Đây, mình copy paste lên Google để mình xem là cái này nó là cái gì. Thì có một cái này nó đập vào mắt mình này, có một bài ở bên nhóm Facebook IO. Đấy là có một bạn ý hỏi về nó liên quan đến tải Douyin thôi. Đấy, thì mình có xem cái ảnh này, xong rồi mình thấy ở đây bạn ý viết vào trong console. Thì mình cũng có đi tìm hiểu, thì sau rồi bắt đầu mình mới hiểu ra là ở trên trang Douyin á thì ở khi mà người ta viết những cái đoạn JavaScript để mà phát một cái clip á, thì nó có một cái object là player. Đấy, thì nếu mình viết ở đây là player nhé, đấy các bạn sẽ thấy rằng player này nó sẽ tab ở đây này. Đấy, thì mình sẽ viết nó là player này, rồi enter một cái. Sau đấy mình mở ra thì trong này nó sẽ có rất là nhiều những cái thông tin, và theo như bạn này thì bạn ấy là bảo là player video list đúng không, thì mình cũng tìm tới cái video list ở đây. Đây chúng ta sẽ có một cái video list này, và trong này nó có một cái mảng, thì mình sẽ lấy cái phần từ đầu tiên. Và ở trong này thì nó sẽ có cái gì ạ? Nó sẽ có cái play addr của mình ở đây. Đấy, nó sẽ có một cái gọi là play addr, thì mình sẽ lại mở nó ra và mình sẽ lấy phần từ đầu tiên và mình sẽ lấy cái src của nó. Đấy, thì đây nó chính là cái link mà mình cần, nó chính là cái link mà lúc nãy mình cho các bạn xem ạ. Thì mình sẽ copy nó lại nhé, copy lại và mình sẽ dán nó lại lên đây. Đấy, mình sẽ dán lại nó lên đây. Đấy, thì nó chính là cái video mà chúng ta cần. Ok, vậy thì cái này nó dễ hơn rồi. Bây giờ chúng ta có một cái object ở đây, và Puppeteer hoàn toàn nó có thể làm được cái thao tác đấy, nó hoàn toàn nó có thể lấy được cái thông tin ở trong console này. Đấy. Vậy thì bây giờ mình sẽ viết kiểu gì? Thì sẽ có 2 bước các bạn cần làm. Bước thứ nhất đấy là các bạn sẽ cần phải kết nối Puppeteer với một cái trình duyệt có sẵn từ xa. Thế thì ở trong N8N á, nó sẽ có một cái đoạn như thế này này. Mình sẽ chọn để run custom script nhá. Và ở trong phần properties mình sẽ có cái option đấy là browser WebSocket endpoint. Cái WebSocket endpoint này có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu mà các bạn, cái máy mà các bạn cài N8N á, hoặc là có một cái máy từ xa á, các bạn có một cái trình duyệt chẳng hạn như là Google Chrome hay Chromium đấy, xong là các bạn sẽ cho nó bật cái gọi là remote debugging lên. Đấy, thì các bạn sẽ có được một cái WebSocket URL và các bạn có thể kết nối Puppeteer vào cái trình duyệt có sẵn đấy. Tất nhiên cái này thì các bạn có thể hỏi ChatGPT.
Thì thực ra mình cũng đi hỏi ChatGPT thôi. Đây mình có thể cho các bạn xem, đây là cái phần hỏi đáp của mình với cả đấy, với cả ChatGPT. Đấy, thì mình chỉ hỏi đơn giản nó là đâu ấy nhỉ? Đây, cái WebSocket Endpoint này đấy, mình hỏi nó xem là kết nối như thế nào. Thì nó trả lời là bây giờ mình chỉ cần mình chạy Chromium ở trong terminal. Đấy, xong mình sẽ bật nó lên như thế này và mình sẽ gắn nó với cả một cái user data dear có sẵn. Thì lúc đấy là mình có thể là lúc đấy mình có thể mình kết nối N8N với cả cái đấy, thay vì việc là mình mở một cái trình duyệt. Rồi, thì đấy là lý thuyết nhá. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào thực hành. Thế thì đến cái bước này mình sẽ cần viết cái gì ở trong Puppeteer. Thì tạm thời là bỏ qua Puppeteer, bỏ sang một bên. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem đấy là cái đây. Cái này đây là cái máy mà mình cài đặt N8N, là một cái máy gọi là máy từ xa á. Máy này mình kết nối, mình remote từ xa thôi. Đấy. Thì cái máy này mình cài N8N và mình cài một cái hệ điều hành là Debian. Ở trong này thì mình cũng có cài cả Google Chrome. Đấy. Và khi mà mình bật nó lên nhá thì các bạn sẽ thấy mình sẽ có một số những cái profile này. Thế thì bây giờ từ những cái mình đã nói từ trước đến giờ, đấy, thì mình sẽ sử dụng một cái profile có sẵn này và mình sẽ vào Dugin từ cái profile này, mình sẽ xử lý hết captcha. Nếu các bạn có đăng nhập vào thì mình nghĩ là nó sẽ càng tốt, tại vì đăng nhập vào thì có thể nó sẽ lưu thông tin các bạn lâu hơn và nó sẽ không hỏi lại captcha nữa. Đấy, bây giờ mình sẽ vào Dugin. Tất nhiên là mình đã thử cái này từ trước rồi nên là có thể vào bây giờ nó sẽ không hỏi captcha nữa. Đấy, mình sẽ vào Dugin. Đấy, thì lúc này nó sẽ không hỏi bất kỳ một cái captcha nào cả, nhưng mà nếu các bạn vào lần đầu nhé, có thể là nó sẽ hỏi captcha hoặc nó sẽ open những cái này, thì mình không cần open cái nào cả. Đấy, nó sẽ hỏi những cái thông tin kiểu như captcha, nó sẽ bắt các bạn quét. Thế thì bây giờ có cái này rồi thì làm thế nào để Puppeteer ở trong N8N của mình có thể kết nối và sử dụng được cái browser này? Thì bây giờ tạm thời mình sẽ tắt nó đi. À, quên, chưa tắt được. Chưa tắt được. Mà bây giờ mình sẽ phải gõ vào đây. Đấy là Chrome này. 2.gạch version. Đấy. Thì khi mà mình mở cái này lên, các bạn sẽ chú ý cho mình nhá. Các bạn chú ý cho mình một cái. Đấy là cái profile path ở đây. Đây là cái đường dẫn tới cái profile của mình. Đấy. Mình sẽ copy cái này. Đấy, các bạn cứ copy cho mình cái này nhá. Copy, nhớ cái này. Rồi, sau đấy thì các bạn sẽ có thể đóng này lại và mình sẽ mở một cái terminal ở đây. Thế thì với cái terminal ở đây mình sẽ viết cái gì ạ? Mình sẽ viết theo hướng dẫn của ChatGPT. Đấy. Đấy là đây Chrome này, Remote Debugging Port bằng một cái port nào đấy. Thì ở đây nó gợi ý là port 9222. Sau đấy là User Data Dear bằng cái path đến cái profile nhá. Tuy nhiên thì cái Chrome này nó sẽ viết ở trên map là viết là Chrome. Còn mình dùng Debian thì nó sẽ không phải là Chrome, mà nó sẽ phải là Google Chrome ở đây. Đấy. Đấy là mình phải xem lại Google Chrome đúng không? Google Chrome Remote Debugging Port bằng 9222. Sau đấy là User Data Dear sẽ bằng, mở ngoặc kép ra, sẽ bằng cái mình vừa mới copy đúng không? Paste nó vào. Không copy, không paste nữa. Thế mình sẽ phải vào lại đây. Và mình sẽ phải lấy lại ở trong, đấy là Chrome version như thế này. Copy và paste sang đây. Rồi. Ok, đóng ngoặc kép này. Đóng cái này lại. Bây giờ mình sẽ mở nó lên nhá. Đấy. Thì các bạn sẽ thấy rằng lúc này mình mở nó lên, nó sẽ hiển thị ra như này. Ok, set as default. Đó. Thì các bạn sẽ thấy lúc này nó sẽ hiển thị là DevTools listening on. Cái này DevTools browser này. Các bạn sẽ copy cho mình cái đoạn này. Đấy. Đây sẽ là cái đoạn mà các bạn sẽ cần phải truyền vào Puppeteer. Đấy, copy thôi. Copy nhá. Xong rồi, bây giờ mình sẽ quay sang đây. Quay sang cái Puppeteer của mình. Đấy. Và bây giờ ở trong Puppeteer thì mình sẽ viết cái gì? Thì mình sẽ viết nó vào trong cái đoạn này. Thì cái đoạn code này các bạn có thể hoàn toàn lên hỏi ChatGPT. Đấy. Thì
mình cũng hỏi ChatGPT cái này. Thì bây giờ mình sẽ viết lại cho các bạn, nhưng mà bây giờ mình sẽ viết lại từ đầu cho các bạn để các bạn dễ hình dung nhé. Mình sẽ viết đầu tiên đấy là các bạn sẽ cần phải có một cái URL đúng không? Các bạn sẽ cần phải có một cái URL, thì mình có thể let một cái video đấy, page URL cái biến chẳng hạn. Đấy, cái này nó sẽ bằng gì? Nó sẽ bằng cái link Dujin. Đầu tiên mình sẽ phải dán cái WebSocket ở đây đã. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái link Dujin này nhá, mình để tạm ở đây thôi. Tí nữa cái này nó sẽ được thay thế bằng cái nốt trước, nó sẽ thay thế được bằng một cái link bất kỳ. Đấy, rồi cái tiếp theo mình sẽ viết đấy là gì? Đấy là let browser bằng await. Tại vì Puppeteer nó sẽ là bất đồng bộ. Đấy, connect. Cái này thì nó nằm ở trong document của cái node Puppeteer thôi. Đấy, mình sẽ connect này, connect với cả cái gì? Connect với cả browser WebSocket endpoint. Đấy, cái này các bạn viết chính xác nhá. Sau đấy là mình sẽ đưa cái này vào đây. Đấy. Rồi, cái này nó sẽ tương tự với việc các bạn dùng cái tính năng để WebSocket endpoint ở dưới, thì mình sẽ viết thẳng vào đây luôn. Rồi, ok. Sau đấy, bây giờ mình sẽ viết đến là page. Page thì sẽ bằng cái gì? Sẽ bằng await này, browser.new page. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là bây giờ mình sẽ mở ra một cái trang mới. Đấy. Mình sẽ mở ra một trang mới sau khi mà đã connect vào. Đấy. Có nghĩa ở đây là Puppeteer connect sang cái Chrome mà mình đang mở. Đấy. Và thứ hai đấy là trong cái browser này nó sẽ mở ra một trang mới. Rồi, sau đấy trong trang mới nó sẽ có gì? Thì ở đây mình sẽ có một cái try catch rất là cơ bản để nếu mà nó có lỗi gì nó sẽ trả về cho mình. Đấy, thì ở trong này mình sẽ viết là await này. Await cái gì? Page.goto. Đấy. Goto mình sẽ đi đến trang nào? Mình sẽ đi đến cái trang ở trên cái link này của mình. Đó. Và ở trong này thì mình sẽ viết ra một cái đấy là wait until. Wait until là chờ nó sẽ có những cái chờ gì á. Nhưng cái chờ gì thì các bạn có thể tham khảo nó ở đây. Nếu các bạn không nhớ thì tạm thời mình sẽ bỏ cái đi và mình sẽ để đến là ở đây wait until này. Thì chúng ta sẽ có những cái này load này, DOM content load này, network idle này, 01 này. Đấy thì mình sẽ sử dụng cái DOM content load nhé. Thì có thể mình sẽ để nó ở trong này luôn, hoặc là mình có thể viết thẳng vào đây luôn. Đấy, để mình viết là DOM này, content load này. Đấy, loaded. Đấy nhá. Và một cái thứ hai nữa mình cần phải thêm đấy là timeout. Chúng ta sẽ cần phải có timeout. Timeout để là khoảng sau bao nhiêu giây mà không kết nối rồi nó sẽ đóng lại. Đấy. Thì mình để là timeout 30 giây như thế này. Rồi nhá. Sau đấy là await này. Mình sẽ viết nữa đấy là page này. Sau đấy là wait for function. Trong này mình sẽ tạo ra một cái function, một cái hàm. Cái hàm này thì tác dụng của nó là gì? Tác dụng của cái hàm này thì mình sẽ đi lấy cái video. Đấy. Có nghĩa là mình sẽ đi lấy cái player mà lúc nãy mình bảo ở trong cái thẻ console á. Thì đây sẽ một cái arrow function. Các bạn hãy hình dung là mình sẽ viết như thế này nhá. Arrow function này mình sẽ viết đấy là window.player. Có nghĩa là mình sẽ đợi cho cái window player. Đấy. Sau đấy là mình sẽ đợi tiếp cái gì? Window.player.video list đúng không? Lúc nãy mình bảo các bạn là video list. Và này, window.player.video list length lớn hơn không? Có nghĩa là mình sẽ muốn kiểm tra xem là liệu nó có trả về một cái video list nào không. Đấy. Và ở đây thì cái này nó sẽ wait đến bao lâu? Mình sẽ để nó là wait timeout. Timeout ở đây sẽ là 20.000. Đấy, 20 giây thôi. Rồi nhá. Rồi, sau đấy, sau khi mà đã wait for function xong thì bây giờ mình sẽ viết ra một cái biến đấy là let này, video URL, video download URL. Đấy, download URL thì mình sẽ viết đấy là await này, page này chấm evaluate. Đấy. Mình sẽ cho nó đi evaluate thì trong này nó sẽ là một cái callback. Thì trong này mình sẽ viết đấy là cái gì? Mình sẽ lại cho vào trong một cái try catch. Để try cái gì? Return là window.player.video list 0 này .play addr 0.src. Đây là
cái mà lúc nãy mình đã bảo các bạn đúng không? Đấy là chúng ta sẽ đi vào Windows này, đi vào Player này, đi vào Video List này, lấy phần tử đầu tiên này, sau đấy đi vào Play ADR lấy tiếp phần tử đầu tiên và lấy cái RC là lấy cái link ạ. Đó. Nếu chúng ta có try rồi chúng ta sẽ phải có cache đúng không? Cache ở đây thì mình sẽ để đấy là return null. Đấy, nếu mà nó không tìm ra thì nó sẽ để là null ở đây. Rồi nhá. Thế thì tiếp đến thì chúng ta sẽ xuống đây một tí. Đấy là nếu mà cái video nó là null. Đấy. If này. If nếu mà chúng ta không tìm thấy video download URL thì mình sẽ đi làm gì? Mình sẽ đi throw ra. Thì lúc này mình sẽ mình sẽ phải throw ra một cái lỗi. Đó. Đấy là not found. Đây là một cái lỗi các bạn có thể trả về lỗi. Đấy, sau đấy thì mình sẽ để đấy là await page close, mình sẽ đóng cái trang này lại để lần tới mình sẽ mở những trang khác. Và sau đấy thì mình sẽ đi return. Thì cái return này ở trong Puppeteer thì cái cấu trúc của nó là các bạn sẽ phải return nó ra dưới dạng một cái mảng, và trong mảng này nó có object. Cái này thì cái code mẫu của Puppeteer N8N nó đã có hướng dẫn rồi nhé. Đấy. Còn đấy thì cho bạn nào hỏi là tại sao lại phải return một cái mảng bên ngoài như này, thì ví dụ như là mình sẽ để đấy là link này, link là cái tên của nó ấy. Và cái value, cái giá trị của nó gì thì sẽ chính là cái video download URL này. Đấy. Thế thì ở đây chúng ta có try rồi đúng không? Thì chúng ta sẽ phải có cache. Chúng ta sẽ cache cái gì? Cache error. Đó. Thì nếu mà nó có lỗi thì sao? Thì nếu nó có lỗi thì chúng ta sẽ đi return ra cái lỗi để xem nó là gì. Đấy, error 2 chấm này sẽ là error. Đó. Nếu mà nó có lỗi thì chúng ta sẽ return ra cái error này nhá. Rồi, ok. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ làm gì? Nếu mà bây giờ ấy chúng ta đã xong cái phần code rồi, và bây giờ chúng ta sẽ chạy thử cái code đấy xem liệu nó chạy không nhá. Mình cũng không chắc là liệu nó chạy không thật sự. Đây, nhưng mà bây giờ nếu mà mình đưa sang đây thì các bạn vẫn chưa thấy chưa có gì nhá. Và các bạn nhớ là phải giữ cái này nó mở. Đấy, phải giữ cái này nó mở nhá. Rồi, bây giờ mình sẽ ấn test tab này. Và mình sẽ quay sang đây. Thế thì khi mà mình test, đấy, các bạn thấy không? Khi mà mình ấn test tab ở đây thì nó sẽ mở Dujin ở trên chỉ duyệt này. Có nghĩa là nó đã kết nối thành công. Đấy. Và khi mà nó kết nối thành công rồi thì nó lấy thông tin. Đó, thì đây là cái link mà nó đã lấy được. Đấy, và nếu mà mình lấy cái link này mình copy mình dán lên đây thì nó chính là cái video này. Đó. Và bước tiếp theo của chúng ta sau khi đã lấy được link này rồi thì sao? Thì các bạn sẽ kéo nó vào đây cho mình nhá. Các bạn dán nó vào đây. Rồi các bạn dán nó vào đây, sau đấy là chúng ta sẽ thay thế nó ở trong cái đường link này. Nó sẽ chính là cái link của Puppeteer. Đó. Và bây giờ mình sẽ ấn test step. Chúng ta sẽ chờ để cho nó load. Và sau khi mà nó load xong thì chúng ta đã có được cái kết quả đấy rồi. Đó. Đấy, thì đây nó sẽ là cái link của chúng ta. Đây. Đấy, binary này và ấn view. Thì đây nó là cái link mà nó đã sẵn sàng để cho các bạn có thể tải về. Đó. Rồi, vậy thì bây giờ chúng ta sẽ muốn tạo ra một cái link động đúng không? Thay vì là mình sẽ viết cứng vào đây, mình sẽ tạo ra một cái link để sau này có thể các bạn sẽ viết thành những cái API đơn giản cho cá nhân và cho có thể là bạn bè hoặc là cho những người làm cùng công ty họ sử dụng chẳng hạn. Đấy. Thì bây giờ mình có thể thêm một cái biến là edit field, thêm một cái node là edit field, hoặc là các bạn có thể thêm một cái khác, ví dụ thêm một trigger khác, ví dụ như một cái form chẳng hạn, hoặc là một cái tin nhắn chẳng hạn. Đấy, thì người dùng khi mà họ nhập vào, hoặc là các bạn thể thêm cái API. Đấy. Thì ở đây mình sẽ demo cho các bạn. Đấy là thay vì mình để là click này, mình sẽ thêm một cái trigger khác. Đấy là on webhook call. Cái này sẽ dành cho các bạn nào mà có thể các bạn ý muốn đấy là các bạn muốn làm một cái API. Đấy. Thì mình sẽ lấy cái này nhá. Ok, mình sẽ lấy cái này. Rồi. Đấy. Mình sẽ lấy cái này, mình gắn vào đây. Thế bây giờ mình sẽ phải test thử cái webhook đã. Test thử bằng cách nào?
test thử bằng cách đấy là bây giờ mình sẽ mở lên đây, mình copy cái link này, mình sẽ vào một trang chẳng hạn như là Postman, hoặc mình sẽ gắn cái này lên đây và bây giờ mình sẽ thêm một cái parameter nhé, URL chẳng hạn bằng 1234 này, và mình sẽ làm việc gì, đấy là mình sẽ quay lại đây đã. Bây giờ mình sẽ ấn listen for test event và mình ấn enter này, các bạn sẽ thấy là ok, workflow was started. Thì ở trong này các bạn sẽ thấy rằng cái kết quả nó trả về ở đây nó sẽ có đấy là query URL bằng 1234. Rồi thì nhớ cái này nhá. Bây giờ mình sẽ cắm nó vào đây. Đấy, mình cắm nó vào đây và bây giờ mình sẽ thay cái này. Không, trước khi cắm vào đây mình sẽ cắm nó sang một cái edit field để mình tiện mình kéo nó vào. Đấy, URL này. Đấy, thì nó sẽ là json.query đúng không? Mình sẽ thay cái này thành cái gì, webhook. Đấy, webhook chấm first chấm query chấm query chấm first chấm json chứ, thì ở chấm json chấm query chấm url đấy. Thì đây sẽ là cái mà chúng ta sẽ cần phải lấy. Thế là mình sẽ copy nguyên cái nhá, xóa cái đi. Bây giờ mình sẽ cắm thẳng vào đây và mình sẽ viết vào trong cái này. Đấy. Mình sẽ dán nó vào đây. Thì lúc này cái video page URL nó sẽ nhận cái đường link đấy. Đấy. Và ở đây cái trả về của mình, cái response này lúc này nó sẽ là using response to webhook node này. Đấy. Thế thì bây giờ mình sẽ để đấy là response to webhook node ở đây. Và cái response này nó sẽ là cái gì ạ? Mình sẽ chỉ để nó một cái text thôi. Nó sẽ chỉ để một cái text thôi, hoặc là mình để nó là một cái binary. Thử nhá. Thử binary nhá. Tạm thời mình sẽ tắt cái nốt này đi, hoặc là mình sẽ viết vào đây. Mình sẽ để nó thẳng ở cái link này đi. Đấy. Rồi. Ok. Sau đấy là mình sẽ test đến cái nốt này. Sorry. Mình sẽ để ở đây đấy là listen for test event này. Sau đấy là mình sẽ để URL bằng cái này. Ok. Rồi, nốt đầu tiên, nốt thứ hai chạy này. Sẽ cho chạy nốt thứ hai. Thì đây, khi mà nó chạy nốt thứ hai nó sẽ lại mở bên này của mình. Đấy. Nó mở ra này, nó lấy video này, nó đóng file này, nó đóng cái trang web lại luôn này. Đấy, thế là xong. Đấy, đến cái nốt thứ ba thì mình đã có được cái HTTP request này rồi, và mình sẽ chờ cái nốt đấy chạy xong và mình sẽ nối nó vào trong cái response này thôi. Đấy. Ok, specify myself rồi, và mình sẽ test step. Hiện tại test thì nó cũng chả có gì để mà test, tại vì cái này mình cũng gọi xong rồi. Thì bây giờ lưu nó lại đã. Rồi, lưu nó lại nhá. Rồi bây giờ sẽ là chạy lại workflow này. Tạm thời tắt cái đi đã. Rồi, test workflow. Bây giờ mình sẽ call lại cái này, enter một lần nữa này. Đấy, mình sẽ chờ để cho nó chạy xong. Cái này nó vẫn đang chạy. Ok, nó vẫn đang chạy thì đấy, bên này nó mở ra này, nó lấy link này, nó đóng lại này. Đó. Nó xoay như thế này. Đấy. Thì nó sẽ trả về cho các bạn một cái item đây, thì mình hy vọng nó sẽ trả về được. Đấy. Còn ở đây nó không trả về được thì có thể là do cái thời gian phản hồi nó lâu chẳng hạn. Thì bây giờ thay vì thế mình sẽ trả về text nhé. Mình trả về text thôi. Đấy. Trả về cho các bạn một cái text. Rồi, tạm thời là không trả về một cái binary nữa mà trả về một cái text, để xem là liệu cái text nó có hoạt động không. Nếu cái text nó hoạt động thì sau có thể tìm cách để mà các bạn có thể trả về được một cái binary. Ok. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chờ cho nó chạy. Đây, nó chạy, nó đang xoay này. Nó xoay xong rồi nó sẽ trả về đây. Đấy. Đây là cái kết quả nó trả về cho chúng ta. Và nếu mà các bạn paste cái đường link này vào đây thì các bạn sẽ có được cái video. Đấy. Còn tại sao nó không trả về binary kịp thì mình cũng không rõ nhé. Đấy. Nhưng mà nói chung là đấy sẽ là cái cách để các bạn có thể tạo ra được một cái luồng các bạn download video từ một cái đường link ở trên Dujit. Còn các bạn có thể hỏi là bây giờ muốn tự động nốt cái việc đấy là chọn đường link thì sao, thì thật sự ấy, là nó có cách đấy là các bạn sẽ vào Dujin. Đấy, đây
đây là cái mà mình nói này, đây là cái captcha. Mà nếu các bạn dùng Puppeteer, các bạn không link tới một cái trình duyệt mà nó mở sẵn á, thì nó sẽ rất là dễ gặp cái trường hợp dính captcha này. Thì khi mà các bạn đã vượt qua captcha, các bạn vào một cái trang này thì các bạn có thể xem một cái clip khác của mình, đấy là sử dụng Puppeteer để lấy ra link của những cái video ban đầu. Đấy, lấy link của tất cả những cái video như thế này. Đấy. Thì cái điều tương tự các bạn hoàn toàn là có thể làm được với Dujin. Đấy. Các bạn sẽ đi inspect những cái này ra. Các bạn inspect đây, đây là những cái list này, thì đây ở trong từng cái class này các bạn sẽ thấy là cái tên của nó giống nhau. Thì các bạn sẽ viết ra những cái đoạn code để các bạn đi lặp qua từng cái class này. Thì trong cái class này nó sẽ có cái href, ở đây href đây nó chính là cái video, thì cái này nó chính là cái đường link. Thế thì bằng việc mà các bạn đi lặp qua từng cái phần từ ở trong cái HTML DOM này thì các bạn sẽ lấy được toàn bộ những cái video, những cái đường link của video, và sau đó các bạn đưa vào trong một cái vòng lặp, và mỗi vòng lặp thì các bạn sẽ sử dụng nó để các bạn có thể đấy, các bạn lấy ra được cái link để tải video. Thì đấy là cách để các bạn có thể tải được video từ Dujin. Và đấy cũng là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay.